Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 120, sau khi La Phong cùng mọi người liều mạng chiến đấu với đám người Hoàng Võ Đoàn, một cuộc chiến khốc liệt đã xảy ra. Tuy nhiên, sau một hồi dùng ma vân đằng và bị đám người kia tấn công, La Phong rốt cuộc cũng không thể chịu đựng nổi nữa. Sau đó, một luồng ánh sáng lóe lên, anh ấy liền chìm vào trong hôn mê. Đến khi tỉnh táo lại, La Phong chỉ thấy mơ hồ bóng dáng của Hồng và Lôi Thần ở bên cạnh. Nhìn hai người, La Phong kinh ngạc hỏi, chuyện gì đã xảy ra vậy? Nghe thế, Lôi Thần đáp, may mà ngươi có ma vân hô thể, nếu không thì... Dứt lời, Hồng và Lôi Thần cũng liền nói cho La Phong biết chuyện đã xảy ra khi đó. Hai bên đang giao chiến ác liệt, bỗng nhiên dừng lại. Cũng trong lúc đó, ở tại căn phòng bí mật, hai người cứng đầu mạnh mẽ nhất rốt cuộc cũng đồng ý với nhau để đạt được mật mã truyền thừa thủy tinh cầu. Thế nhưng, lão gia hỏa của Hoàng Võ Đoàn mặc dù đạt được trao đổi với Tương Thiên Thần, thế nhưng lão ta cũng không vui chút nào. Cuối cùng, nhìn lão gia hỏa kia, Tương Thiên Thần nói, ngươi chuẩn bị đủ đồ vật, đến lúc đó ta sẽ đưa mật mã cho ngươi. Nghe vậy, lão gia hỏa kia đáp, những thứ ngươi muốn, ta cần 1 tháng chuẩn bị. Dứt lời, thân ảnh của lão ta cũng liền biến mất khỏi nơi này. Ở bên trong, thân ảnh Tương Thiên Thần cũng liền biến mất. Không lâu sau, lão gia hỏa kia rất nhanh đã gọi cho cháu gái mình là bố Lạc Lâm. Lúc này, không lấy mạng được La Phong, bố Lạc Lâm rất tức giận. Ngay lập tức, hai người đã to tiếng với nhau, nhìn bố Lạc Lâm, lão gia hỏa kia quát, rốt cuộc cháu vì Hoàng Võ Đoàn hay là nhất thời nóng giận? Nghe vậy, bố Lạc Lâm đáp, người không nuốt nổi cục tức này là ông mới đúng đấy. Nói xong, hai người cũng ngừng kết nối. Ở lại căn phòng của mình, bố Lạc Lâm vô cùng tức giận, cô ta không ngừng réo tên La Phong. Hiển nhiên, cô ta đã hận người này đến tận xương tủy. Còn La Phong, không lâu sau, ở trên phi thuyền, anh ấy cùng mọi người rất nhanh đã hướng về đường ra của thế giới con. Đến được đây, La Phong cùng Hồng và Lôi Thần mừng rỡ nói, vốn đi vào để sát hạch dòng binh vũ trụ, ai ngờ trên đường phát hiện ra giới trong giới, lần này chúng ta thu hoạch đúng là không nhỏ. Dứt lời, 4 người La Phong, Hồng, Lôi Thần và Ngao Cốt vội hóa thành 4 luồng lưu quang nhanh chóng nhảy vào dòng thác lưu quang phía trước. Không lâu sau, ở tại bên ngoài, rất nhiều mạo hiểm giả đã xông ra. Thế nhưng ở trung tâm, bóng dáng của tên tộc tổ Nặc Lam Sơn thì đã sớm ở đó. Đến khi 4 người La Phong trở ra thì nhìn thấy ở bên ngoài bóng dáng của tên tộc tổ Nặc Lam Sơn bừng bừng xuất hiện. Thấy tên kia đang bước về phía mình, La Phong hô lớn nói, đây là đại quân Tam Phủ Sơn chúng ta, Nặc Lam Sơn, ngươi là người Bách Hổ Lâu, xông vào đại quân Tam Phủ Sơn chúng ta, ngươi muốn làm gì? Nghe La Phong quát thế, người của Tam Phủ Sơn cấp vũ trụ nhìn Nặc Lam Sơn quát, Nặc Lam Sơn, ngươi muốn xông đại quân mạo hiểm giả chúng ta đoạt bảo vật sao? Thế vậy, Nặc Lam Sơn đáp, ta không có ý đó, ta cũng chỉ là một cấp vũ trụ, chỉ vì ta thấy một cửu nhân, không ngờ hôm nay có thể gặp hắn, sau đó muốn lấy mạng hắn mà thôi. Thế nhưng đáng tiếc, nghe xong, những người kia lại không cho hắn được như ý. Cuối cùng, Nặc Lam Sơn nghiến răng, quay đầu đi luôn, không nói một câu. Nhìn tên kia rời đi, La Phong thầm tự nhủ nói, Nặc Lam Sơn, khi tìm được cơ hội, ta sẽ giải quyết hắn luôn. Ở bên cạnh, Hồng và Lôi Thần cũng gật đầu đáp, đúng, chúng ta phải lấy mạng hắn. Nếu không, với sự ham muốn bảo vật của gia tộc Nặc Lam Sơn, địa cầu chúng ta tương lai sẽ không bao giờ được yên bình. Đợi lát nữa chúng ta đưa Minh Dục đại nhân một món bảo vật, đến lúc đó sẽ nhờ Minh Dục đại nhân hỗ trợ, chắc sẽ thành công. Nói thêm vài chuyện nữa, ngay sau đó họ cũng liền cùng nhau lên phi thuyền và rời khỏi nơi này thoát khỏi tiểu thế giới. Thế nhưng không lâu sau, đang đi, Ba Tháp bất ngờ phát hiện phía sau lại đang có phi thuyền theo dõi. Bởi vậy, cô nàng ngay lập tức điều khiển phi thuyền tránh né khỏi công kích. Tuy nhiên, trong tình thế nguy hiểm, bất chợt Minh Dục lại xuất hiện. Sau đó, hắn ta dùng một tay liềm phá tan phi thuyền đang công kích đám người La Phong. Thấy hình ảnh này, ở trong một gian phòng tối, nhìn Minh Dục xuất hiện, cái tên Nặc Lam Sơn kia âm thầm nói, không ngờ La Phong lại bấu víu vào Minh Dục đại nhân. Hơn nữa xem ra, Minh Dục đại nhân lại còn rất phấn khích với hắn, muốn lấy mạng hắn quả là khó khăn. Không lâu sau khi trở về, La Phong cùng Hồng và Lôi Thần liền đi vào gặp Minh Dục. Sau đó, La Phong liền lấy ra một món bảo vật. Thấy vậy, Minh Dục đôi mắt nóng rực, nhìn như đóng đinh vào chảm không đao. Sau một hồi trao đổi, Minh Dục thanh âm vang lên nói, các ngươi đưa ta món bảo vật này, ta sẽ không để các ngươi thiệt thòi đâu. Các ngươi nói đi, có yêu cầu gì? Ta muốn lấy mạng một người. Thực lực của hắn ta như thế nào? Vực chủ cấp mấy? Vũ trụ cấp 9. Nghe tới đây, Minh Dục chợt cười, thanh âm phấn khích nói, lấy mạng 10 tên vẫn thua xa chảm không đao ngươi cho ta. Như vậy đi, ta cho ngươi thêm 1/3 tài sản của ta. Đến đây thì hết tập 121 thôn vệ tinh không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.